Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa chư quý thính giả cùng chư đồng đạo. Tiếp theo đây là Sám Giảng quyển 3. Đây là quyển thứ 3 mà Đức Thầy đã viết năm Kỷ Mão 1939 tại làng Hòa Hảo, dài 612 câu. Mở đầu bởi câu ngồi trên đỉnh núi Liên Đài, và chấm dứt bởi câu chúc cho bá tánh muôn sầu tiêu tan. Phẩm kinh này sẽ do độc giảng viên Quỳnh Phước To thành kính phụng ngâm. Kính đến quý vị bình tâm lắng nghe lời châu ngọc của Đức Thầy. Nam mô A Di Đà Phật. Ngồi trên đỉnh nơi núi Liên Đài, tu hành tâm đạo một mai cứu đời. Lan thiên một cõi xa chơi, nôn cao đánh thượng thành thơi vô cùng. Hiu hiu gió thổi lạnh lùng, phất phơ liệu yếu lạnh lùng tổng mai. Mùa xuân hứng cành lầu đài, lúc còn xác thịt thi tài hùng anh. Tư vi mây phủ nhiều đoan, bồng lai một cõi hữu danh ni chữ đề. Kể từ thiên cảnh ta về, nôn bồng ta ở giữa kề mấy năm. Dạo chơi tầm bực tri âm, nay vì thương chúng trần gian phản hồi. Nghĩ mình trong sạch ni đã rồi, đầu tiên tâm thực về ngồi coi sao. Phong trần tâm mi đã rời xa, ngọc thanh là hiểu ai mà dám tranh. Ngày ra chơi chỗ rừng xanh, tối về kinh kệ cưỡi cánh mặt người. Xuống trần lỡ khóc lỡ cười, ham vui đào mần vuông tròn chẳng xong. Chừng nào xấu nọ quá lòng, trần gian mới rõ tấm lòng thần tiên. Thương đời ta mượn bút nghiêng, thở than ít tiếng dài phiền lòng xót. Bắt đầu trai nọ lạc con, thân này thương chúng hao mòn từ đây.
huynh hoàng chơi ngữ đài mây, gặp chồng thế sự còn đầy gian truân. Đò đưa cứu kẻ trầm luôn, đang chờ vẫn đến thì mới mừng Chúa ơi tôi. Thảm thương thế sự lắm ôi, dày đầy thế thảm lắm hồi mê ly. Dạo chơi lục tình đi một khi, rước đưa người tục kỳ tu trì xa khơi. Nó chiều rồi lại đói mời, dương trần sắp dương ý bình trời từ đây. Khuyên trần sớm mi liệu bắp phai, cháu rào đỡ già tháng ngày cho qua. Nhân cùng bốn mi đạo gần xa, tu hành kỳ chi mới là liễu mai. Nguyện cầu qua khỏi nạn tai, đặng coi tiên thánh ni lầu đài quốc dương. Niệm Phật nào đợi mùi hương, miệng tâm thành kinh ni tòa chương ni cùng gần. Lao sao bể bắt nó tầng, quân quân phiền tham mi báo xa gần cùng qua. Tranh phân cho rõ tài ba, cùng nhau giành giành giật giật khi mới là thấy phơi. Khổ lao đã sắp mi đến nơi, để dàn bớt miệng kêu mời cõi âm. Dầu cho có ơi ở xa xăm, cũng là ráng tới viếng thăm dương trần. Ngũ hành cùng các chư thần, từ đây sắp sắp đến đi xuống gần chúng sanh. Chuông kia treo sợi chỉ mạnh, chẳng lo thân phần lo dành bướm ông. Hiểu chung hải liệu cho xong, đến chừng gặp chúa mới mong trở về. Bây giờ kẻ ơi sợ người tề, hiền lương đến hồi cùng kề với nhau. Phật trời chẳng luôn nghèo giàu, ai nhiều phước đức đức nghĩ được vào cõi tiên. Hữu phận thì cũng
nghe hữu duyên. Sửa tâm hiền đức nghĩ cõi thiên nghĩ cùng gần. Ta mang mình thật xa trần, ra tay dắt chung nghĩ được gần. Bỗng lại mai sau nhiều cuộc đất cài đua nhau mà chạy lâu đài cùng xa. Lập rồi cái hội long qua đang coi hiền đức nghĩ được là bao nhiêu. Giang tà hồn xác nghi cùng tiêu, thảm thương bãi tánh chân chiều suốt đau. Mặt ai tranh luận thấp cao, thương trong lê thư sao sao từ đây. Chân bóng xế về tay, đòi nhìn chẳng thể sát tay ê hài. Thương trần tay cùng ráng thầy, đặng cho bà ơi tánh nấy liệu bày tu thân. Tu hành chẳng nghi được đức ăn, thì ta chẳng phải sát thân người đời. Phật truyền tai dài mấy lời, đặng cho trần thế thức thời tu thân. Nào là luân lý tư ân, phải lo đền đáp xác thân mới còn. Ai mà sửa đặng vuông tròn, lòng dân đến hồi lầu xóm giữa cây. Thương đời văn vật sai mê, làm điều gian ác nghĩ thầm thế sau này. Kể từ hậu hạ bên thầy, vào xa châu trực đại mây cùng gần. Tuy là nương giữa non tầng, ngày sau thế cuộc xoay dần về nam. Qua sông nhờ được cầu lam, tu hành nào đời chùa ám làm gì. Bây giờ bạc nghi lộn với chị, nửa sao lọc lại dứt tì cung chế. Bơ dân chơi có sai mê, trung lương chánh trực giữa cài đại mây. Mang lo gây gỗ tối ngày, chẳng lo rèn đúc trí tài hiền lương.
Thân này ăn tuyết năm xưa, chẳng than chẳng thở vì thương thế trần. Theo thầy giảng dạy nhiều lần, dương gian nào biết thế trần nào hay. Cầu cho dân khỏi nạn tay, qua nơi khổ đau mặt ai chê cười. Bạc đâu giảm mi sánh vàng mười, u mê mà lại chê cười thần tiên. Dạ từ sơn y lạnh y lắm tuyền, về đây hội hiệp mi xà duyên y tớ thầy. Ở sừng bàn giới cao cày, bây giờ xuống thế cao cày lìa xa. Thiên cơ biến đổi càng qua, gặp trong thế giới còn đôi ba phần. Mau mau kiếp chuyện cần, chúng sanh còn có lập thân hồi này. Tuần quần thiên địa đổi xây, cảm thương trần hạ lòng đây chẳng sờn. Cũng còn kẻ ghét người hờn, vì không rõ hiểu xa vốn của thầy. Hồ lan á thú bày, lớp bài lớp chài sau này đã đón. Ai mà ăn y ở đoạn đường nói bắt sẽ tan xa hồn. Chưa rằng quả phước vô môn, đau đầu cũng phải xác hồn tiêu tan. Khuyên người hữu phước nghi giàu sang, mau mau làm phước làm doan cho rồi, để sao khỏi đứng khô ngồi thương nhà tiếc của biết hồi nào ôi. Ai mà ở ngược xuôi, bị nơi rắn rít nghĩ chẳng vui đâu là. Rắn tôi tên gọi mạng xà, trên rừng rừng nói xuống nó tha dương trần. Ai mà tu tình chuyên cần, làm đường ngay thẳng có thần độ cho. Thương đời hết dài cần lo,
chẳng lo niệm Phật nhỏ to nghĩ làm gì. Tu là tâm trí nhu mì, tu hiền tu tháo vậy thì cho sống. Tu cầu cứu giấc nghi tổ tông, giới cho ba tánh máu hồng bớt rơi. Tu cầu cha mẹ thành thơi, quốc vương thủy thổ chiều mới phản hồi. Tu đền nợ thế cho rồi thì sao mới được đứng ngồi tòa sen. Người tu phải lánh hơi men, đừng ham sắc lịch lắm phen lụy mình. Tu là xưa tròn ân tình, tàu khang chồng vợ bố kình đừng phai. Tu cầu đức nghi Phật khi như Lai, cứu dần dần qua khỏi nạn tai buổi này. Chữ tu chờ khá trễ chạy, phải chào phải xưa nghe thầy dạy ra đời xứng hiểu khùng điên. Nào ai có rõ thần tiên ý là gì? Tu không cần lại cần quỳ, ngồi đâu cũng xưa vậy thì mới mau. Tri hiền tâm mi đức chùi lao, ra công lòng kỳ thì thao ra vàng. Vinh hoa phú quý chẳng màng, ra ngoài ra lực nghĩ cởi thoảng xa chơi. Con sông dòng nước chiều mới, dốc lòng cha nợ nước đời cho sống. Chừng nào bốn y đạo hiểu thông, thiên cơ đạo lý để lòng mới thôi. Chữ vinh chữ nhục mấy hồi, đến khi thất dần làm mồi yêu tên. Tu rèn tâm trí cho mình, tăng kia tăng kiến ý phỉ tên chuối lao. Hiểu rồi những việc lao đao, ở cùng cô bác nghĩ làm sao cho tròn. Kinh yêu nào phải ở cho phải nghĩa lòng son mới vừa.
nghìn ngàn hồn ẩu phải chưa bà con nội ngoại già thương mới là sớm diện phải ở thật thà dầu không quen biết nghĩ cũng là như quen ở cho cha mẹ ngợi khen gặp người lắm mi nàng đua chen giúp dùm xa thật là cái gốc cùng nếu làm chẳng tròn thu hồng sẽ thấy cho rồi nhớ nghĩa mới hay lễ nghi phong quá đổi thay làm gì từ đây biến nghi đổi gì kỳ dương thế chuyện gì cũng có chuyện lai rèn tâm cho được nghi thẳng ngay khỏi nơi tà quỷ nghi một mai thấy đời cũng là người ở trong trời cớ sao ăn ở nhiều lời ngôn ngang hung hăng ý của giàu sang chẳng tin trời Phật mê mang ý tiền dài rồi cái đạo tu hèn làm trai nhỏ tuổi tình duyên đang nồng cũng đừng ghẹo gái có chồng cũng đừng phá hoại chữ đồng gái chân ra đường chọc ghẹo gái xinh nửa sao mắt phải yêu tinh nếu mình xử cho vẹn chữ nghĩa tình vâng vâng lời cha mẹ ấy mà dình dình gia căn nghiêm đường chiếu uy linh cho an loạn luân can kỳ hổ mang tiếng đời anh em đừng có ơi đổi dời phụ phàng dưa muối xe lơi nghĩa tình tuy là trời đất rộng thinh có thần xem xét ghi phần minh cho người vô duyên chưa nói mà cười chưa đi mà chạy hỡi người vô duyên lớn lên phận gái cần chuyên làm ăn thì phải cho xuyên mới là phải dình dục nghi vọng
lòng ta đừng chiều theo đó vậy mà hư thân. Nghe lời cha mẹ tấn phân tam tùng vẹn dư lập thân buổi này tình duyên chẳng kiếp thì chạy chớ đừng cái lên gió mây ngoài tình đi thưa về cũng phải trình công công dung dung ngôn hành thân mình phải trao công là phải sửa làm sao làm ăn các việc nghĩ tầm phào chẳng nên mình là gái mới lớn lên đừng cho công việc hết mới là chữ dung là phần đàn bà dốc dốc mình tươi tăng đứng đi dịu dàng dầu cho mắt nghi chữ nghèo nàn cũng là phải xưa phải sang mới màu ngôn là lời nói mặt dầu cũng cho nghiêm chỉnh mới hầu khôn ngoan đừng dùng lời tiếng phan ngang thì cha với mẹ mới an tâm lòng hành là đức tánh phải không ở cùng chòm xóm đừng cho mất lòng bốn điều nếu đã làm xong cũng nhìn nhìn chữ hiếu phục tòng sống thân dài rồi những chuyện đức ân phận làm cha mẹ xử phận nghĩ lẽ nào lỗi lầm chơi có hùng hào đừng chơi đừng xua nghe đừng cao đừng bước đem lời hiền đức nghi tốt tươi đặng mà giao quá vàng mời chẳng hơn cũng đừng gây gỗ giận hờn cho con bắt trước nghĩ xa vô mới là Nam Mô Sáu Chữ Di Đà từ bi tế độ vậy mà chúng sanh xưa nay sáu chữ là lành ta chẳng ai chịu khó sanh thử coi trì tâm thì quá ít nói
Bây giờ dùng thử mà coi lẽ nào. Rạch tim đem để nó vào thì là mới khỏi máu đào tuôn rơi. Để sao đến việc nghi tả tơi, rồi tu sao kịp chiều mới cho thành. Ngày nay chim đã gặp cành, chẳng lo đâu lại cho rành gió mưa. Tu hành nhiều kẻ ơi chẳng ưa, mặc ai dèm xiêm mi sớm trưa chẳng màng. Cầm trong thế sự trận hoàng, người hung người ác nghĩ tà gian nghĩ cũng nhiều. Thương đời ta mới đánh liều, mong mong người tu tình ít nhiều cũng hay. Muốn tu còn đợi chiều mai, khuyên người rèn sớm thì xài lâu hơn. Những người có của tiền dư hãy nên bố thí dành tư, làm gì sao đây nhiều chuyện ly kỳ, kể sao cho xiết vậy thì dân ơi. Tại sao chẳng ơi cũng chè xôi, bởi vì tận thế Phật kỳ thôi ăn chè cũng không có muốn quá què. Lầu đài sơn phết ni cũng là chẳng ham. Ai chê khờ dại cũng cam, chớ tôi cũng chẳng có ham mấy lầu đài. Chữ tu hãy ráng miệt mài, đừng kê văn dài, đừng để mau lâu. Giáo phiên khắp ni hết đâu, bớt điều mì dối mới hầu thấy ta. Đừng theo lũ quỷ lũ ma, cùng cũng kiên nó mà nó phải ăn quen. Chết rồi cũng bớt nghe cốc can, trong đợt lễ nhạc tế sen ít gì. Đàn nhu thầy lễ cùng kỳ, mắt khoai chuyện gì phu phục bên hơn. Lại thêm đơn địch đi từng đem con heo sống mà dân nghĩ làm gì.
về chủ gia kẻ lại người quỳ làm chuyện gì kỳ giả dối hay không. Nếu không thì trả lời không, bằng mà có dối thì hồng sửa đi. Thương đời ta luôn sầu bi, học nho cứ mãi làm thế ngạo đời. Rung đồi ngắm chuyện trên trời, tình duyên cả nước dậy thời dỗ con. Thấy đời tay cùng héo giòn, học nho mà chẳng nghĩ làm tròn nghĩa nhân. Khoe mình chẳng ơi có ai hơn, nhờ làm thuốc bắt bắt nghĩ đỡ cơn cũng nghèo. Hiện nhân chẳng chịu làm theo, đợi ai có bệnh túng nghèo chẳng nghi tha. Hốt thời cắt nghi bãi cắt ba, nó đòi năm cắt nghi người ta hoàng hồn. Lành bay còn ác nghĩ lại tồn, đến chừng lập hồi xa hồn lìa xa. Mấy anh thầy thuốc lang xa, cũng là mổ mật người ta lấy tiền. Xin trong anh chị đừng phiền, đồng bạc đồng tiền là thứ phi âm. Muốn sao giữa được cá lân, hãy nên trao sữa hiền nhân mới là. Những người quê dốt mỹ thật thà, cũng nên tu niệm nhờ mà thân sao. Lập đời mới biết thấp cao, bây giờ chưa biết ai thao ai chỉ. Đời xưa có ngủ viên kỳ, đem tài học thuốc hiến thì cho dân. Người xưa còn chẳng cần thân, miễn cho trong nước kia chúng dân được nhờ. Để tâm yên lặng như tờ, nghĩ suy lời lẽ tỏ mờ thế luôn. Xem thế sự thấp thấp cao, khuyên dân dân hãy bớt làm màu hiếu nhi, bớt bỏ
rình sang nghi một khi. Nếu cha mẹ chết đi làm y lời này là lời truyền giáo của thầy, bông bông qua cầu Phật nghiệp dày đi chôn. Còn mình muốn đại làng thôn thì là tùy đã ngôn cho người. Gặm trong thế sự nực cười, chẳng lo cải xưa cho người tâm ngay. Mình làm chữ hiếu mới hay, chớ mướn người ngoài cầu nguyện khó siêu. Muốn cho tội lỗi mòn tiêu, thành tâm cầu nguyện sớm chiều mới hay. Một liên cứu mẹ bằng nay, nhờ người hiểu hành tâm dài từ bi. Ai ai hại ráng mà suy, thương đời ta tỏ chuyện đi rõ ràng. Làm tuân trà rượu xinh xoan, rồi thì chửi lộn mà nghĩ nổi gì. Dương trần làm đi chuyện gì kỳ, tạo nhiều căn giá chân thì chẳng theo. Của tiền chớ có bỏ theo, chết rồi tế lễ bò heo làm gì. Nếu ai biết chữ tu trì, cha mẹ còn sống vậy thì cho ăn. Không làm để ở lung lung lăng, chửi cha mắng mẹ lăng xăng thiếu gì. Ở cho biết nhường biết tùy, vui lòng cha mẹ vậy thì mới ngoan. Đạo là vốn thiệt cái đàn, ta ra sức dọn cho toàn chúng sanh. Thôi thôi bớt nghi miệng hùng anh, ở nơi cửa khẩu thiệt rành tiếng đi. Chưng bài quân tử làm chi, của đồ hổ bịch vậy thì xưng hô. Lũ đàn lũ đến hồ đồ, anh hùng quân tử xưng hô sền trời. Gặp ai mắt nàng cười chơi, chớ không ra sức giúp đời điều chi. Hồ mình
mình là ai bậc tu mi, chưa tròn bổn phận mà thấy tôn mình. Kể từ thượng y lộ đăng trình, vào nam ra bắc mặt tình bố phi, khuyên rằng trần thế một khi tuôn đời sắp hạ bằng đi rõ ràng. Dương gian làm quyền nói càng, cùng sớm cuối làng đâu cùng như đâu. Họ reo dục trong nhiều câu, say đồng thiện quỷ nói lâu nực cười. Ta khuyên hết thầy các người, nhiều chuyện trò cười hãy bỏ bớt đi. Đừng ho đừng reo làm chi, nghìn ngàn kiểu múa có khi hại mình. Nghe không thì cũng ý mặt tình, nói cho rõ rệt dân tin không là. Quan âm nam hải phổ đà, cùng thầy xa lệnh nên ta giáo truyền. Thánh thần không phải thiếu tiền, mà kêu mà reo mà sai. Nam mô Quan Âm Như Lai, cầu xin chư Phật kỳ cứu nay dương trần. Khuyên đừng chửi thánh thì mắng thần, xưa nay thứ lỗi thế trần chẳng kiên. Lương thần ghi chép mê liên miên, nào tội nào phước dưới mền trần ai. Âu quay thượng đế Ngọc Hoàng, dương trần hung ác đã đoan quá nhiều. Chúng sanh ngang ngược nghĩ làm liều, Ngọc Hoàng ngài muốn nghĩ xử tiêu cho rồi. Minh dương khói đứng khôn ngồi, tham thương lệ thứ mắt hồi gian truân. Trước đền mắt nghi ngọc lụy rưng, quỷ yêu bãi tánh biết chừng nào. Làm sao cho già được vui, cúi đầu lại Phật cầu xin cứu trần. Lời khuyên xưa cũng nghĩ một lần,
nay mượn xác trần xuống bút ra cơ. Khôn ngoan nghe nói ngẩn ngơ, ngu si thì tưởng như sơ biến đời. Ở đâu cũng Phật nghĩ cũng trời, tâm thành chí nguyện xem đời khó chi. Văn thù Bồ Tát từ bi, chèo thuyền bát nhã cứu thì trần gian. Gió đưa nước kỳ sóng bườm loan, rước người tu niệm xuê sang nghĩ tỷ tình. Ai mà ta dài chẳng dình, thì sao đừng trách chi mất tình yêu đương. Bàn môn tài phép ni nào tường, kêu trời dầm đất nghĩ cùng thì dạ rân. Nói cho trần thế liệu toan, chớ theo tá đạo mà ta xa hồn. Nó làm nhiều phép nhiều môn, bùa mê thuốc kỳ lũ mê hồn chúng sanh. Thành bên sái đổi cùng rành, nếu tin thì mắt kỳ ta tàn về sao. Bây giờ bất cơ luận nghĩ người nào, không dùng của thế sắc màu cũng không. Nói cho bốn đạo rõ lòng, ấy là chân chánh mới hồng vĩnh giang. Địa tiên tài phép đi đa đoan, phi đao bửu kiếm mê trần. Phật truyền thâu hết phép thần, cứu an bài tánh một lần nạn nguy. Phiên bên bốn phía tư gì, kể sao cho xiết chuyện này sao này. Lớp thì ác thú dày đầy, lớp thì tranh đấu tối ngày chẳng thôi. Kẻ hùng chừng đó làm mồi, cho bầy ác thú đền bồi tội xưa. Bây giờ con nghi mãi lòng lừa, chẳng lo kiếm chỗ đục mới sau này. Hiện lành chừng đó xuống dày, quân thần công công lạc mấy ngày vui chơi.
đến đó ta mới mừng cười, nhìn xem ngọc đế giữa trời định phân. Thiên hoàng mở cửa các lần, địa hoàng cũng mở mấy tầng ngục môn. Mười cửa xem thấy ghê hồn, cho trần coi thử có mà hay không. Nhưng hoàng cũng lấy lẽ công, cũng đồng trừng trị kẻ lòng tà gian. Ấy là đến lúc xuê sang, tam hoàng trở lại là đời thượng quân. Khuyên dân lòng chớ có sợ, sáng tu thì được xem đời trên mây. Người hung chết đi đất chật thay, nhìn xem bắt tạm mấy ngày xài cho dân. Mấy người còn được xa thân thì là đài ngọc các lần mới cài. Bây giờ kẻ nhúng người trời chê ta rằng dài rằng khờ cung cao. Dương trần bỏ bớt nghi tánh tham, đừng chơi cờ bạc nghe, đừng làm ác gian. Để sao coi hồi coi hàng, coi tiên coi Phật mới hoang nghi mơ trần. Đêm đàn đi khỏi chớ gần, để sao xem thấy non tần xôn xao. Tuy nghèo dùng mi đỡ cháu rau, bền lòng niệm Phật thì sao thánh nhà. Đừng quen thói cũ làm càng, trộm gà cấp dịch đi sớm làng ghét dân. Khi xưa tay cũng làm thơ, mà đời trần hạ làm ngơ ít nhìn. Dạy cho trần thế phỉ tình, đàn tiên cõi tục phân minh hai đường. Bây giờ hát nghi bộ là thường, để sao Phật hát nghi tỏ tường cho xem. Cải lương tuồng ấy cũ mềm, tốn tiền buồn ngủ lại thèm đồ ăn. Nhảy lui nhảy tới
lăng xăng, làm cùng mèo mãi thế nhân cho đời. Hạ quân lòng dài đổi dời, bây giờ khổ đau đến đời là đây. Ráng nghe lời dạy của thầy, để chừng đến việc kiếm thầy khó sang. Tây phương thầy lại quá xa, nên ta mới nói cạn lời vẫn nghe. Đừng ham lên ngựa xuống xe, ăn tài phí của nghi lụa thế nghĩ làm gì. Xuống trần ta dài cố lì, cố cho trần thế nghe thì mới thôi. Ngày nay xe lết xe lôi, đúng lời truyền xăm của hồi đời lễ. Là năm rồng rắn ngựa dây, chúng sanh thế giới ê hề thấy phơi. Chàng trình truyền sắm mấy lời, ngày nay dân chúng dậy thời sáng tri. Hiền nhân bổn ơi phần tu mi, hãy mau thức tình đi kiếm thì quyền cơ. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, chúng sanh còn đời còn chờ chuyện chi. Trên trời xuất hiện tử vi, quang minh minh sáng suốt vậy thì dân ơi. Thương dân khói đứng khô ngồi, xót xa già ngọc bồi hồi tâm trung. Gió giông thì cội cây rung, phương xa có giặc kỳ thung dung nghĩ đằng nào. Trời Tây chúng ơi nói hùng hào, đem lòng gây gỗ máu đào mới tu. Cầu trời cho chúng qua trung, thế gian yên lặng hạ tuồng khai căn. Tây phương tuy ở cõi xa, thành tâm thì có Phật mà đau lai. Ước mong dân khỏi nàng tay, dắt nhiều tiên canh bồng lai nhiều người. Xem trần khó ơi nổi vui cười, lo giàu lo lời chẳng rồi bớ dân.
Mẹ cha là kẻ trọng ân, dưỡng nuôi bảo hiếu lúc thân yếu già. Dường linh đơm đi hoài mới là có chi cũng nấy vậy mà dân ơi. Ta là thân nghi phận làm tôi phải đền phải đáp đi cho rồi mới hay. Mặc ai tranh đi luận đâu tài, phiền dân dân nên hãy miệt mài chửi tôi. Vàng này xa cuối mùa thu, dạy ăn dạy ở chữ tu vuông tròn. Học theo mối đạo làm con, luận xem học mới mấy đón đời này. Văn minh đi sửa mặt đi sửa mày, áo quần lãng đi mướt đi ngày dài ăn chơi. Dọn xem hình dốc mi lạ lời, ra đường ăn nói những lời quyệt quan. Trong tâm nhớ những điều ta, lời ăn tiếng nói thiệt là quá lạnh. Xưng là đầu trẻ tuổi xanh, chẳng trao hiền đức nghĩ học hành làm chi. Khôn ngoan thời những chuyện gì cũng là lừa dối, vậy thì dân quê. Người xưa nó lại khinh chê, ông cha hủ bài u mê hơn mình. Tự do trai gái cớ tình, với lo trao sữa cho mình đẹp tươi. Gái trai đến nơi tuổi đôi mươi, chẳng kiên cha mẹ nói cười lại lời. So hình sửa sắc chiều mới, đang làm những chuyện trái đời vô liên. Cớ sao chê cổ trọng kim, phụ cha phản chúa lỗi niềm tội con. Thấy đời trần hạ thôn dân, ai nuôi cho lớn mà còn khinh khi. Ông cha thuở trước khi ngu si, mà ai mà thật kỳ hơn thì đời nay. Học hai lợi dụng
tiền tài, lên quan xuống quyền ăn xài là lê. Gặp ai đói gách ni cười chê, miệng kia hãy mở chửi thầy và rắn. Chẳng lo rèn chí lập thân, để làm sao trái khổ thân sau này. Giao viên các sở các thầy, phiền mau tỉnh ngộ tập sai lòng nhớ. Giúp đời đừng đợi trả, miễn tròn bốn phần hai hơn ý ba vàng. Đánh liều tay cùng nói càng, cứu dân bất luận giàu sang khó nghèo. Vinh hoa như thể bỏ bèo, hiền lương bất bất luận khó nghèo cùng sinh. Nhắc năm giai tình triều minh, nàng kiều gì hiểu bán mình chuột cha. Tuy là lưu lạc bốn ba, đến khi mãn hạn bạn xưa cùng nhìn. Ghê ơi ta cùng nghĩ mặt tình, nghiệm kim suy cổ biển minh thế nào. Ba gia kẻ thấp ni người cao, hiền thần hiếu nghĩa ra trao cho rồi. Dạng này chỉ các điều tội, phiên dân dân hải sáng mà ngồi mà suy. Thân ta tay chẳng tiếc chi, miễn cho bà tánh nàng gì cũng qua. Luận xem những việc sâu xa, chúng sanh tưởng Phật thì là hai coi. Tháng ngày như thể đưa thôi, nguyện cầu thế giới bớt ngồi chiến tranh. Ngồi buồn dân dân gặp mà chiếu manh, ta cho bài tánh bức bức tranh vô hình. Ai ai cùng gắng xét mình, nếu còn tăng tăng sâu thì sinh ra ngoài. Càng lời mãi còn dài, khiến cho trần hạ nghĩ một bài ngủ. Tới đây ta giả là thôn, ngọc thanh lui gót phi bôn nam kỳ. Hiền thần sách sử nêu ghi, miễu son tạc để tu mi
thân. Thôi thôi cảnh khổ hầu gần, ta khuyên dân dân chung ăn cần nhìn xem. Ra đời dạy dỗ anh em, xem qua ít bận ráng đêm vào lòng. Người tu như thể ba tòng, ai ai cũng quý cùng trong ý cùng nhìn. Xưa trao là phần ý của mình, xưa nay lời lẽ sự kinh ý rõ ràng. Chừng nào ta gặp đi hơn hoàng, chúng sanh mới hết ni phàn nàn số căn. Mạnh tông xưa cùng khóc mang, đất đất khô nấy một ý rõ lòng hiếu nhi. Mặt ai nhạo bán khinh khi, phần ta niệm chữ từ bi độ đời. Muốn xem được Phật ý được trời thì là phải ráng nghe lời dạy răng. Ba gia cùng các chư tăng, việc tu không đợi hướng đăng ý làm gì. Đời cùng tu gấp kịp thì, đặng xem báo ngọc ly kỳ năm non. Phật thương bổn đạo như con, muốn cho bổn đạo lòng son ghi lời. Nửa sao đến việc biết đời, bây giờ chưa thấy nó thời không tin. Tới đây cũng dứt nghi giảng kinh, nếu ai biết thừa tâm linh thì mới màu. Nam mô lòng sơ nguyện cầu, chúc chúc cho ba tánh muôn sầu tiêu tan. Nam mô A Di Đà Phật, cầu Phật tổ Phật thầy Quang Thượng Đẳng Đại Thần, chư Quang Cửu Thần, chư vị Sơn Thần, chư vị Năm Non Bảy Núi, phổ độ bá tánh vạn dân, tiêu tai tịnh sự, giải thoát mê ly. Nam mô A Di Đà Phật.